Ok, hello, chào các bạn. Ok, hello, chào các bạn, mình tên Dick lại. Ok, chào các bạn đến với channel Lindo Vlog Cuộc Sống ở Châu Phi. Ok, các bạn, anh Dick Clark dẫn Lindo đi làm móng tay ở đường phố các bạn ạ. Đấy. Bây giờ là hai anh em đi nhé mọi người ạ. Ok, ok. Eo để ai hết xe đó à là là à. Các bạn thấy chưa, ở bên đường nhiều người bắn nhiều ở bên đường đấy, nhiều người quá. Đây là kẻ máy răng táng có nhiều loại các bạn ấy, kẻ máy răng táng. Ở bên đây là có máy nhắc đấy, các bạn thấy chưa, máy nhắc nhiều lắm các bạn ạ. Ở dưới kia bàn lá bàn sáng đấy. Bây giờ hai anh em đi nhá. Ela é frente lá? Ah, aqui. Ah, oh, aqui. Oh, yeah. Ok. Vai. Coi xe, cabana, coi xe. O chão, coi xe. Cuidado com o carro. Vai, cabana. Đây là có bánh, cabana. Bánh. Sáng. Ah, đây rồi nhá, cabana nhá. Oh. Mano, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Yeah. Olha, vamos ficar desse lado através do quê? Okay. Oh, aí na lam montar, cabal. Nós queremos só fazer unha, mano. Ah, preparar unha. Yeah, preparar unha. Ok. Yeah. Okay. É, com a China, lam rồi nha, cabal, né? Lam mong chan. Yeah. Esse é comprido, já? Ainda, mas ainda, deixa eu ver, posso ver? É comprido, já? Pegar o pé? Já é, cabana, é? Depois vai se cortar? Sim, vai se cortar. Ah, okay. Tem corte, cabana. Agora, aplicar. Ah, aplicar. Esse é aplicar, ok. Aplicar, bem melhor. Aplicar. Apmão já, bao daí? Ah, apmão já. Ok, dạ vâng. Đều biết làm cái này mà, nhưng mà không biết sơn thôi. Lindo không biết. Phải học thôi, phải đi theo ai làm nhắn, ai làm mộng tay. Dạ, nós vamos querer mesmo esse de... Quer dizer, eu vou querer só esses dois dedos aqui. Vietnam aqui, Angola aqui também. Aqui também é a mesma coisa, Vietnam e Angola. Yeah. Tá bom. Không biết có đặt hay không, phải răng, tất cả răng lại tiền đấy bao nhiêu. Y un mano así tipo os quatro dedo quanto que custa? 800. Dễ các bạn, dễ đảm tám quan đấy, tiền bên này dễ lắm. Ok, không có biết. Vợ Lindo không ở đây các bạn. Vợ Lindo không ở đây. Vợ ở đây Lindo sẽ kéo vợ luôn. Đấy, làm như thế này luôn. Không thích cái gì, thích gì làm. Đấy, vợ thích gì làm. Só que a minha mulher não tá aqui. Senão eu também ia chamar para preparar também. É muito bom. Tá muito bom. Sim. Olha, e na verdade, eu ainda nunca mesmo. Ah, limpar, sim, raspar, sim, mas esse mamo de pintar, há uns que pintam, outras cenas, eu ainda nunca pintei. Eu já passo a pintar faz tempo. Mas essa aqui, se você mesmo tem um bom dom, você pode passar um mestre. Só depende daqui, você varia mesmo bem. As pinturas, os desenhos. Ok. Olha, yeah. Eu aprendi isso em 2 semanas. Uh-huh. O momento foi lá no Bacongo. Ok, ok. E aí? Vou ver a partir de Holanda mesmo. Ok. Nesse tipo de nossa vietnamita. Você vai no salão dele, vou fazer um. Sim, senhor. Eu entro a fé e saio bonito. É bom aprender uma coisa que vai ter, quer dizer, vai te safar um dia. E construir já a tua casa.
canalizador é ele. Você, tudo ele recebe. Mecânico carvalho é ele. Então, cobertura é ele. Tudo é ele. Assim você vai se queixar mais aonde? Se aí não está a fazer, você vai receber aí. Repara-se, gerador, tudo. Ainda faz esse trabalho. Você vai ter uma empresa muito grande, porque você vai estar ocupado com todas as outras. E você vai instruir os outros. É certo. Para que te ajuda também. Yeah, porque instruir é muito importante, porque te dá um auxílio. É verdade. Não ficará mais sozinho. Sim. E tal, yeah. Tudo depende aqui. Não, oi? Vida só é retirada do papel. Oi? É no papel, meu irmão. Quer receber? É no papel. Aí. Passa o dedo. Oh! Não sei, não foi chapa, não pode. Falava. Agora você só basta já aprender só uma profissão. Tipo assim, não já fica. Por depende de cada um. Tá bonito já, tá vendo? Tô distraído. Các bạn đó, bây giờ là Lindor làm mỏng tay các bạn. Ok, afinal, esse aqui tem que limpar primeiro. Sim. Yeah. Porque ainda não estava atento naquela moça aí. Ah, ok. Ok. Natural ou artificial? Unha ou sem unha? Diga. Com unha ou sem unha? No pé ou na mão? Na mão. Qual tinha? Mil quanzas. Quanto? Mil quanzas. Qual tinha? Oxawa, muon, lamunhan, muon, lamão. Mão, tá aí, cabana. Mil quanzas. Não tiver, não tiver ver aí, né? Pode sentar, mano. Lindo, te lam, te hap. Vai levar fora. Tá filmando isso. Aqui é da República. Yeah, da República, sim. Lindo, te lam, te hap, luan, cabana. Này rất là biệt. Mà nó sao vậy ạ? Ok. Sí, no. Si fosse eu a pintar así. Ia borrar todo o dedo. Ia borrar todo o dedo. Era Angola, cabana. Maldo, maldén, cabana. Oh. Não sei, né? Eles pintam. Sân nhỏ lắm, mày vẽ được. Lại chui sân tướng ấy, sân mỏng tay, trượt. Đấy, thấy chưa các bạn ạ? Đẹp lắm. Muito bom. Ok. Até assim o mano tá fazendo também, já tô aprendendo. Oh. Nossa. Vê, aí não é quando é nóis. Okay.
teclas. Já sabe como? É, bonito. Tá bonito, né? Yeah. Angola. Việt Nam xuân về mà Angola về nhiều lắm các bạn không biết rằng ấy buồn đi tôi ta buồn đi tôi này yeah ok gel gel depois esperar um bocado. Vamos? Se esperar um pouquinho aí. Aham, ok. Pronto. Tá bem. Deixa eu ver. Madigla, depois vai pintar. Vai pintar a Europa. Lá. Vietnam, né? Yeah. Bom. Aí não é Viet. Viet, só. Lòng mọc lắm bồng tay làm xong rồi thì làm xong tắm xong rồi đi ngoài đường ấy perfeito yeah yeah man depois quando secar muito bem eu vou no banhar muito bem eu vou na rua já. Ei, moça, moça. Não vou cumprimentar mais assim, eu falei. Moça, moça. Ele não quer o Angola, eu falei. Moça, moça. Eu falei, ai. Tá muito bom. Yeah. Yeah. Vai lá, de clac. Ai, de clac. Ai, de clac, clam. É, lindo. Foi, foi. Chocó. Tem microfone aí, né? Salomão pintar unha. Ok các bạn, hai anh em làm bóng tay xong rồi các bạn ạ. À. Lên đồ về anh đi clac, rất là đẹp các bạn ạ. À. Mano, fizeste muito bom trabalho. E bom trabalho, estamos bonito. E também quero que o mano pinta bem também a mana para ficar bonita mesmo, já. Será. Ya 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 ya. Agora manda já sei. Ai nai, làm thêm cho chị nha các bạn. Bây giờ là mình sẽ đấy, trả tiền về nhà luôn. Ok. Dạ mà, ta kêu nó sẽ đi nhé luôn. Ok. Dạ. Yeah. Mời xôn, phải cầm ri các bạn ạ. Dạ, dạ. Tạm tạm quan, có tiền 200 quan tiền phụ các bạn ạ. Đấy. Obrigado, obrigado. Đấy, đây là tiền phụ 200 quan. Dạ. Yeah. Hola, bom trabalho para você. E bom dia. Yeah, yeah. Yeah. Hai anh em về nha. Rất là đẹp. Né, tá bonito, né? É, muito bonito. Yeah. Ok, já acabou. Anda assim. Anda só assim. Yeah, yeah, anda só assim. Ok, já acabou. Video hôm nay xin dừng tại đây. Mọi người thấy video này hay, thấy ý nghĩa và đã kênh kênh Lindo Vlog cuộc sống ở châu Phi để ủng hộ hai anh em nha. Chào các bạn. Chào các bạn. Cảm tiền. Cảm tiền. Chào các bạn luôn. Ok.